sao con nhá. Mấy đêm anh em
What?
Đi chơi. Oh.
get it, look. Đây này, đã nhặt hết đâu? Nhặt rồi đây. Không đi của bố để đấy. Tính gì vậy? Của bố mà. Bố nè. Bố ơi. Ấy. Bố ơi. Bố. Thank you.
Bố Linh đi chơi ạ. Đi đây nào. Em bố hộ bố nào. Đâu đâu ở đâu về đây nào, về đây nào. Mẹ về á? Mẹ về rồi. Đi đi đón mẹ đi, đi đón mẹ. Đón nào, đón nào. Ôi dồi ôi. Ôi nhớ con, nhớ con dễ quá. Đón mẹ không? Ừ? Đi đi vào. Chờ nhớ mẹ nhờ. Nhớ mẹ không? Xem mẹ có cái gì ăn nào. Ôi dù, trơn quá trơn. Xem mẹ. Thơm mẹ một cái nào. Bên thơm mẹ một cái nào. Thơm, thơm mẹ đi. Ôi dù, trơn quá. Một con làm gì đấy? Làm nhà tắm cho mẹ, bảo mẹ đi. Tắm mẹ, mở đi. Tắm mẹ. Nhà tắm mẹ. Nhớ con chị bạn nhớ. Mình tụi mình nhớ con, cho mẹ được cái gì nào. Cho mẹ được cái gì nào. Có quà cho Bim nha. Đây ngồi đây, mẹ cho quà đây này. Mua nhiều thứ thế. Mua nhiều thứ cho Bim thế. Bố bóc này nhá. Bóc nào ấy.
Ông nào? Thế rồi. Mẹ đằng này đi lâu thế? Mẹ đi về mấy hôm thôi, mẹ lại đi ấy. Mẹ nghỉ mấy hôm thôi. Bố. Này. Này. Thế bố đang làm nhà tắm cho mẹ luôn. Bố đang nhà tắm mẹ xong chưa? Sắp xong rồi. Đi làm tiếp nhỉ? Làm đi nhỉ? Ăn đi, đi ăn đi. Người thế. Tắm mẹ. Này là cái cửa nhỉ? Tắm cửa luôn. Ôi u, cả nhà bỏ luôn. Hai mẹ con đi vào nhà thôi. Thế mẹ quét nhà. Cầm cái gì đấy? Ôi dồi ôi, dao đấy. Cầm bánh tay. Bánh tay. Bụi lắm, đi bộ đi bụi lắm.
không. Đóng cửa vào, mẹ tắm nhá. Đi. Đây là Si đây. Si đi vào vừa nhá. Con đây nhá, mẹ tắm nhá. Dạ, bố mẹ đi tắm. Ngủ đây, ngủ đây nhá. Nhả mát rồi đấy. Sao thế hộp bia cá là tắm xong rồi. Ây dạ ơi, mày mặc đẹp thế nhỉ. Ôi trời. Ôi dồi. Mặc bẩn đây này, mặc nhỏ đây. Tôi tắm cho Bim nhỉ. Tôi tắm cho Bim nhé. Đẹp quá. Đẹp quá. Alo mẹ, mẹ mặc đẹp nhờ. Thế mình đi chăn lợn đi, mình đi chăn ít đi. Mình đi chăn ít nhá. Chăn ít nhá. Ừ. Ok. Đi. Mẹ đâu? Mẹ, chú ơi.
Yến ơi! Sâu con nhá. Yến ơi! Đi, về nơi gà con đi. Nè, cho gà ăn này.